bây giờ mình cứ chờ con tiền đi. Nó còn lâu. Đấy, như anh con nghe. Cứ đi tầm nằm nằm. Thằng nước như em lấy hàng gì em chẳng cho. Quá không đéo được. Con mẹ này còn đi ra sờ, chả xe là cái toàn qua. Đây, cu đây. Bố, mẹ áo của áo. Ôi trời ơi. Mấy nhớ ơi, cái gặp cậu lừa bằng 3 tháng rồi. 8 tháng. Nó lấy được rồi. Đấy, từ khi nó mới đẻ, nó bỏ ra từ cái này. Mẹ cho về chưa đến đây luôn. Thank you.
Ta cho nhau
ta trao nhau đôi vòng nhẫn cưới, là trao nhau những kỷ vật của tình yêu, ước nguyện một lời thủy chung son sắt để cả một đời ta mãi mãi bên nhau. Một lần nữa xin quý vị hãy dành tặng cho cô dâu và chú rể một tràng pháo tay để chúc mừng cho hạnh phúc trăm năm ạ. Vâng, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và kính thưa quý vị, nghi thức tiếp theo trong buổi lễ hôn quy của cô dâu Mai Khanh ngày hôm nay, xin mời cô dâu và chú rể tiến đến bàn về bánh gato để cắt chiếc bánh thành hôn của mình. Xin mời. Bên chiếc bánh gato với vị ngọt ngào của nó chính là vị ngọt minh chứng cho tình yêu và hạnh phúc. Vị ngọt ấy sẽ theo đôi bạn trẻ ngày hôm nay trên con đường xây dựng và lâu đài tình ái, ước mơ hạnh phúc trăm năm của cô dâu và chú rể. Xin mời Mai Khanh và Thế Hoàng. Dạ vâng, kính thưa quý vị, để không khí trong hôn trường cưới ngày hôm nay thêm ấm cúng và sôi động, cùng với tiếng nổ của trang sân bay, xin quý vị hãy tặng cho cô dâu chú rể một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vâng, xin quý vị hãy tặng cho cô dâu chú rể một tràng pháo tay lớn hơn nữa được không ạ? Vâng, xin cảm ơn quý vị. Xin mời cô dâu chú rể chung tay rót tràn thắp ly hạnh phúc. Kính thưa quý vị, ta bên nhau trong hôn trường cưới, tay trong tay mà tim mình dạo dực để tình yêu lan tỏa khắp hôn trường. Men nồng của tình yêu đang hòa cùng men rượu của chai rượu xuân manh, được cô dâu chú rể chung tay rót tràn thắp ly hạnh phúc, ước nguyện cho cây đời cây hạnh phúc mãi mãi xanh tươi. Để cùng chúc phúc cho cô dâu chú rể thay cho lời chúc phúc tốt đẹp nhất tới hai bên gia đình. Vâng, kính thưa quý vị, trong giờ phút trọng đại và thiêng liêng của tình yêu hạnh phúc của cô dâu và chú rể, quý vị có mặt đây, chúng ta cùng nâng ly cùng chúc cho cô dâu và chú rể hãy tô thắm thêm những tháng ngày thân ái, hãy khắc trong tim mãi mãi bóng hình nhau. Vâng, kính thưa quý vị, trong lúc chú rể Thế Hoàng rót chai rượu xung quanh nên thắp ly hạnh phúc, chú rể thầm nói với cô dâu Mai Khanh rằng: em là người vợ bạn đời, vẹn tròn chữ hiếu, tinh khôi chữ tình, thảo hiền nhân hậu đẹp xinh, tri âm tri kỷ nghĩa tình đôi ta. Vâng, kính thưa quý vị quý mến, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Cho người vui hạnh phúc của ngày lễ vu quy, cô dâu Mai Khanh kết duyên cùng chú rể Thế Hoàng. Xin mời cô dâu chú rể, xin mời cô dâu chú rể cùng nâng ly rượu hạnh, ly rượu khát khao xây dựng hạnh phúc trăm năm của mình. Tình chung một tháp nghĩa dài trăm năm, xin mời cô dâu và chú rể hãy thành kính chạm ly với cha mẹ. Vâng, kính thưa quý vị, để không khí cho hôn trường cưới ngày hôm nay thêm sôi động cũng như đáp lại tấm lòng thành của hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể, xin mời quý vị hãy nâng cao những ly bia ly rượu cho các bạn tiệc của mình lên được không ạ? Chúng ta hãy cùng dâng một tiếng dâng thật lớn thay cho lời chúc phúc tốt đẹp nhất gửi tặng cho cô dâu và chú rể ạ. Xin mời quý vị nâng cao những ly bia ly rượu lên ạ. Xin phép thay mặt cha mẹ gia đình điều các nhịp ạ. 1, 2, 3 lô, 2, 3 lô, 2, 3 lô. Vâng, kính thưa quý vị, và ngay sau đây xin mời quý vị hãy hướng lại phát tình cảm của mình lên sân khấu để cùng minh chứng giây phút thật hạnh phúc của cô dâu chú rể cùng nồng tay. Vâng, kính thưa quý vị, và trong giây phút trọng đại trong buổi trưa ngày hôm nay, tiếp theo xin mời cô dâu và chú rể cùng như đại diện gia đình hãy cầm trên tay những ly rượu xuống từng bàn tiệc để cảm ơn với sự hiện diện đông đủ của quý vị đã về đây chúc phúc.
cho cô dâu và chú rể, cũng như đón nhận những lời chúc phúc tốt đẹp nhất của toàn thể quý vị gửi tặng cho cô dâu và chú rể, cũng như niềm vui của hai bên gia đình. Xin mời. Kính chúc của toàn thể quý vị khách quý, quý cô ông, quý cô bà, cô dì, chú bác, các anh, các chị và các bạn, Mai Khanh và Thế Hoàng đã chính thức nên vợ thành chồng. Từ đây hai trái tim đã chung nhịp đập, hai mái đầu đã chung gối chung chăn, nghĩa phu thê chung cha chung mẹ, anh em là chung của đôi bên. Chữ chung xin để tặng cha, chữ hiếu tặng mẹ, đôi ta chữ tình. Một lần nữa thay lời cho hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể, xin kính chúc quý vị có một bữa tiệc thật ngon miệng. Thank you.
viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Nam này không tin đến này. Rồi mạnh nhưng khi thế rồi thế.